Hải Phòng phát hiện xác người bị đốt trong thùng phi giữa vườn nhà. Chiều ngày 22 tháng 2 thì người dân vô cùng bàng hoàng phát hiện ra xác người bị đốt trong chiếc thùng phi đặt giữa một khu vườn ở xóm 1 thôn Tràng Duệ, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng. Tối ngày 22 tháng 2 thì cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng đang tiến hành điều tra một vụ xác nam giới được phát hiện bị đốt trong chiếc thùng phi đặt trong vườn nhà một người dân ở xóm 1 thôn Tràng Duệ, xã Lê Lợi, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng. Theo đó thì trong chiều cùng ngày thì người dân tại xóm 1 thôn Tràng Duệ thấy một chiếc thùng phi trong vườn nhà ông Trường là một người dân trong xóm đang bốc cháy và có mùi khét bất thường. Một số người đã tiến hành đến kiểm tra thì bàng hoàng phát hiện ra một xác người bị đốt ở bên trong. Và theo cơ quan chức năng thì xác người bị đốt là nam giới, đã bị cháy xém rất nhiều phần. Và đáng chú ý, thi thể người này có một vết thương lớn ở vùng cổ. Vụ việc đã gây xôn xao dư luận ở địa phương. Và đến khuya ngày 22 tháng 2 thì vẫn còn rất nhiều người dân tìm đến hiện trường để xem cơ quan chức năng điều tra vụ việc. Và theo cơ quan công an nhận định, đây có thể là một vụ án giết người và đốt xác để phi tang. Công an huyện An Dương và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hải Phòng đã khoanh vùng và xác định được nghi phạm có thể là T, một thanh niên ngụ ngay ở trong xóm 1 thôn Tràng Duệ. Và theo thông tin ban đầu cho biết thì nạn nhân được cho là chủ nợ và đến đòi tiền của T và bị người này ra tay sát hại. Sau đó thì bỏ xác vào trong thùng phi rồi đốt để phi tang. Đối tượng T đang không có mặt tại địa phương và đang bị cơ quan chức năng truy tìm giáo giết. Bắt giữ nghi phạm giết người đốt xác phi tang trong thùng phi ở Hải Phòng. Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì Công an huyện An Dương đã phối hợp cùng với Công an thành phố Hải Phòng đã bắt giữ được nghi phạm giết người đốt xác trong thùng phi vào ngày 22 tháng 2. Theo thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng, vào khoảng 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 2 thì Công an huyện An Dương nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc tại nhà ông Phạm Văn Tê, sinh năm 1971 ở xóm 1 thôn Tràng Duệ, xã Lê Lợi, huyện An Dương, có một xác chết là nam giới, có nhiều vết thương tích và bị đốt cháy ở trong thùng phi. Và ngay sau đó thì nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1995, trú tại thôn Kiều Hạ 1, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, Hải Phòng. Và theo tài liệu điều tra ban đầu xác định vụ án giết người và cướp tài sản, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an huyện An Dương phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an tỉnh Sơn La điều tra truy bắt nghi phạm gây án. Và đến ngày 23 tháng 2 thì các lực lượng Công an thành phố Hải Phòng, đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ được đối tượng Phạm Ngọc Tuấn, sinh năm 1996, trú tại xóm 1, thôn Tràng Duệ, xã Lê Lợi, huyện An Dương, Hải Phòng, tại tỉnh Sơn La khi tên này đang lẩn trốn tại đây. Hiện tại thì vụ việc đang được lực lượng Công an thành phố Hải Phòng tập trung điều tra xác minh, làm rõ và sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Và theo như lời kể của hàng xóm nhà nghi phạm thì khoảng từ 13 giờ đến 14 giờ ngày 22 tháng 2 thì một người dân ở ngay cạnh đó phát hiện ra mùi khét. Tuy nhiên khi người này sang hỏi Tuấn thì được Tuấn cho biết rằng đang đốt quần áo, và người đầu tiên phát hiện ra sự việc lại là bố của nghi phạm. Bắt giữ đối tượng giết người đốt xác trong thùng phi tại Hải Phòng. Đối tượng giết người đốt xác trong thùng phi tại xã Lê Lợi, huyện An Dương đã bị bắt vào rạng sáng ngày hôm nay khi tên này đang lẩn trốn trên xe khách để đi đến Sơn La. Công an thành phố Hải Phòng đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an và Công an tỉnh Sơn La đã bắt được đối tượng giết người đốt xác trong thùng phi tại xã Lê Lợi, huyện An Dương ở Hải Phòng. Đối tượng Phạm Ngọc Tuấn bị bắt giữ trên đường chạy trốn vào rạng sáng ngày 23 tháng 2. Đối tượng giết người đốt xác trong thùng phi tại xã Lê Lợi, huyện An Dương, Hải Phòng được xác định là Phạm Ngọc Tuấn, sinh năm 1996, trú tại xóm 1, thôn Tràng Duệ, xã Lê Lợi, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, đã bị bắt vào rạng sáng nay ngày 23 tháng 2 khi tên này đang lẩn trốn ở trên chiếc ô tô khách tại tỉnh Sơn La. Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 2 thì người dân ở xóm 1, thôn Tràng Duệ, xã Lê Lợi, huyện An Dương, Hải Phòng bất ngờ phát hiện ra thi thể một người đàn ông bị đốt cháy trong thùng phi tại vườn nhà của một người dân ở trong xóm. Và ngay sau khi nhận được tin báo thì Công an xã Lê Lợi đã có mặt để bảo vệ hiện trường và xác định đây là vụ án giết người nên đã báo cáo sự việc lên cơ quan công an huyện An Dương. Và bằng các biện pháp nghiệp vụ thì cơ quan công an xác định danh tính của nạn nhân là anh Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1995, trú tại thôn Kiều Hạ 1, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, Hải Phòng,
và làm nghề cầm đồ và bán điện thoại di động. Chiều ngày 22 tháng 2 thì anh Lâm đến nhà phòng của Tuấn để đòi nợ. Khoảng 14 giờ cùng ngày thì hàng xóm của nhà Tuấn phát hiện ra mùi khét và chạy sang hỏi Tuấn, thì Tuấn mới bảo rằng đang đốt quần áo. Và người đầu tiên phát hiện ra thi thể bị đốt ở trong thùng phi lại bất ngờ chính là bố của Tuấn. Ngay sau đó thì lực lượng chức năng đã xác định phòng của Tuấn liên quan đến vụ việc và nhận định đối tượng đang tìm cách bỏ trốn bằng xe khách qua địa phận tỉnh Sơn La. Cơ quan công an thành phố Hải Phòng đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Sơn La chặn bắt được Phạm Ngọc Tuấn vào ngay rạng sáng ngày hôm nay, ngày 23 tháng 2. Và tại cơ quan công an, đối tượng này khai rằng vào chiều ngày 22 tháng 2 thì anh Nguyễn Văn Lâm đến nhà đối tượng để đòi nợ. Và sau đó thì đối tượng đã dùng dao chém anh Lâm gục chết ngay tại nhà. Sau đó thì cho vào thùng phi và dùng xăng để tập đốt. Sau khi gây án xong thì đối tượng lên xe khách bỏ trốn và đến địa phận xã Còi Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La thì bị lực lượng công an tỉnh Sơn La bắt giữ. Hiện tại thì vụ việc đang được công an thành phố Hải Phòng tập trung điều tra làm rõ và sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Vụ nam thanh niên bị sát hại, bị đốt xác trong thùng phì. Đối tượng khai gì khi bị bắt? Tại cơ quan cảnh sát điều tra thì Tuấn khai rằng trong chiều ngày 22 tháng 2 thì anh Lâm đến nhà để đòi nợ và hai bên đã xảy ra cự cãi và xô xát. Lúc này thì đối tượng đã dùng dao chém nạn nhân tử vong tại nhà, rồi sau đó mang thi thể của anh Lâm cho vào thùng phi rồi dùng xăng để tẩm đốt. Như thông tin trước đó đã đưa, vào khoảng 17 giờ 30 chiều ngày hôm qua, ngày 22 tháng 2 thì người dân trú tại xóm 1 thôn Tràng Tuệ, xã Lê Lợi, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng bàng hoàng khi phát hiện ra thi thể nam thanh niên tử vong, cháy và biến dạng trong chiếc thùng phi tại khu vườn của gia đình ông Phạm Văn Tê, sinh năm 1971. Vụ việc sau đó đã được cấp báo cho cơ quan chức năng tại Hải Phòng. Sau khi nhận được tin báo của quần chúng và nhân dân tại địa phương, thì công an huyện An Dương đã có mặt tại nơi xảy ra sự việc, cùng với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng, lập tức khẩn trương tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra nguyên nhân vụ việc và tiến hành công cuộc điều tra, tiến hành truy bắt hung thủ. Và bằng các biện pháp nghiệp vụ chuyên nghiệp, cơ quan công an xác định danh tính nạn nhân chính là anh Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1995, trú tại thôn Kiều Hạ 1, xã Quốc Tuấn, cùng huyện An Dương, thành phố Hải Phòng. Và cũng liên quan đến sự việc trên, thì cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Hải Phòng cho biết, rạng sáng ngày 23 tháng 2, thì lực lượng chức năng đã bắt giữ được Phạm Ngọc Tuấn, sinh năm 1996, trú tại xóm 1 thôn Tràng Duệ, xã Lê Lợi, khi đối tượng này đang lẩn trốn trên chiếc ô tô khách tại tỉnh Sơn La. Cụ thể vào rạng sáng ngày 23 tháng 2, thì tại km 260 quốc lộ 6, địa phận thuộc ngã ba Còi Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã khống chế và bắt giữ tại chỗ được Tuấn khi đối tượng này bỏ trốn bằng chiếc xe khách khi đi qua địa phận tỉnh Sơn La. Và theo đó, ngay trong đêm ngày 22 tháng 2, thì Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La nhận được tin báo của Công an thành phố Hải Phòng về việc đối tượng Phạm Ngọc Tuấn liên quan đến vụ án giết người đốt xác phi tang đang bỏ trốn trên một chiếc xe khách. Ngay lập tức thì Công an tỉnh Sơn La đã chỉ đạo đơn vị sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, nắm thông tin và tổ chức chốt chặn để tiến hành vây bắt. Và đến 3 giờ 06 phút rạng sáng ngày 23 tháng 2, thì lực lượng chức năng tiến hành dừng kiểm tra chiếc ô tô khách. Chiếc ô tô khách mang biển kiểm soát 26B00243 của nhà xe Hùng Long chạy tuyến Móng Cái, Quảng Ninh, Xúc Cộp, Sơn La phát hiện và đã khống chế bắt giữ được đối tượng Tuấn ngay ở trên xe. Và tại cơ quan công an thì Tuấn khai rằng vào chiều ngày 22 tháng 2 thì anh Lâm đến nhà đòi nợ, hai bên xảy ra cự cãi và xô xát. Lúc này đối tượng Tuấn đã dùng dao chém nạn nhân tử vong tại nhà, rồi sau đó mang thi thể của anh Lâm cho vào thùng phi rồi dùng xăng để tẩm đốt. Khi xong xuôi mọi chuyện thì Tuấn bắt chiếc xe khách bỏ trốn thì bị lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La bắt giữ. Hiện tại thì vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và làm rõ.